Chào mừng các bạn đã quay trở lại với học kỹ thuật cùng HBN. Khởi đầu ngày mới thì bạn mở điện thoại lướt xem story của đám bạn thân. Tag sau thì bạn lại bật bản đồ tìm đường ngắn nhất đến quán cà phê yêu thích. Rồi lại tra Google xem mà tối nay bạn ăn gì. Bạn có bao giờ tự hỏi là làm thế nào mà hàng tỷ luồng thông tin khổng lồ đó lại được xử lý và phản hồi đến bạn chỉ trong cái chớp mắt không? Sự thật là đằng sau mọi ứng dụng mà bạn dùng hàng ngày, thế giới số được đan lại với nhau bởi một cái mạng lưới vô hình. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào trái tim của các hệ thống đó. Đó chính là cấu trúc dữ liệu đồ thị và cây. Đừng lo nếu các bạn từng nghĩ nó là quá khô khan hay là phức tạp. Thì trong video này thì mình sẽ vẽ lại mọi thứ từ con số 0 bằng hình ảnh trực quan nhất để bất kỳ ai cũng có thể hiểu được cách dữ liệu vận hành. Bắt đầu thôi nào. Bây giờ hãy thử nhắm mắt lại và tưởng tượng toàn bộ mạng lưới khổng lồ chằng chịt kia thì dần mờ đi rồi biến mất. Giữa không gian chỉ còn sót lại đúng 2 điểm sáng đơn độc. Trong toán học và khoa học máy tính, chúng ta gọi những điểm sáng này là các đỉnh, hay tiếng Anh gọi là node. Đỉnh thì nó có thể đại diện cho bất cứ thứ gì. Đó có thể là bạn, đó có thể là tôi, là một cái trạm phát sóng wifi, hay là một quán cà phê nào đó trên bản đồ. Nhưng mà với 2 điểm đứng im thì chẳng có gì thú vị hết. Cái điều kỳ diệu là xảy ra khi chúng tương tác với nhau. Khi bạn kết bạn với ai đó trên mạng xã hội, hoặc khi có một con đường nhựa nối thẳng từ nhà bạn đến quán cà phê, thì chúng ta vẽ một cái đường thẳng kết nối hai cái đỉnh lại. Thì cái đường nối đó được gọi là các cạnh hay là edge. Và đó là tất cả những gì mà bạn cần nhớ. Một đồ thị thực chất nó chỉ là một cái tập hợp của các đỉnh và các cạnh nối với nhau. Dù là trí tuệ nhân tạo phức tạp hay là thuật toán tìm đường của Google Maps, tất cả đều được xây dựng từ những viên gạch nguyên thủy này. Bạn có để ý là trong thế giới thực thì không phải mối quan hệ nào cũng giống nhau không? Lấy ví dụ là khi mà bạn tương tác với một người trên Facebook, khi mà họ đồng ý thì ngay lập tức cả hai đều có thể tương tác, bình luận và xem bài viết của nhau. Đây là một cái mối quan hệ hai chiều hoàn toàn bình đẳng. Trong khoa học máy tính thì chúng ta dùng một cái đoạn thẳng để nối giữa hai người để biểu diễn cái điều này, và nó được gọi là đồ thị vô hướng. Tại đây thì thông tin nó sẽ luôn chuyển tự do qua lại ở cả hai phía. Nhưng mà câu chuyện nó lại hoàn toàn khác khi bạn đang ở trên nền tảng như là Instagram hay là TikTok. Bạn có thể là hâm mộ và bấm nút theo dõi một cái người nổi tiếng nào đó, nhưng họ đâu nhất thiết là phải theo dõi lại bạn, đúng không? Lúc này thì tương tác chỉ đi theo một cái chiều duy nhất thôi. Để mà biểu diễn cái luồng dữ liệu này một cách chính xác thì chúng ta thay thế đoạn thẳng bằng một cái mũi tên có hướng. Thì dữ liệu đi từ bạn hướng thẳng đến người đó, và đây chính là cái đồ thị có hướng. Chỉ một cái sự thay đổi nhỏ từ cái đoạn thẳng thành mũi tên thôi, nhưng nó lại là cái yếu tố quyết định toàn bộ cái logic hoạt động của hàng loạt cái hệ thống mạng xã hội khổng lồ ngoài kia. Rồi, vậy là bạn đã hình dung được là đường một chiều và hai chiều hoạt động như thế nào rồi. Nhưng mà trong thực tế thì giả sử như bạn muốn lái xe từ nhà đến trung tâm thương mại đi, bạn đâu chỉ quan tâm đến hướng đi, đúng không? Bạn còn cần phải biết là quãng đường nó dài bao nhiêu cây số, hay là đi mất bao nhiêu phút nữa. Bây giờ hãy nhìn ra màn hình này. Giờ đây là các đỉnh của chúng ta biến thành những cái thành phố, và các cái cạnh chính là những cái tuyến đường cao tốc. Và đột nhiên trên mỗi tuyến đường xuất hiện thêm một con số nữa. Và trong khoa học máy tính thì chúng ta gọi những con số này là trọng số. Nó tạo nên một cái đồ thị có trọng số. Vậy thì nhờ những cái con số này thì các cái ứng dụng như là Google Maps hay là Grab mới có thể là tung ra các cái con bài của mình. Khi mà bạn bấm nút tìm đường thì cái thuật toán đằng sau nó sẽ liên tục nó quét qua mạng lưới, nó cộng dồn các cái trọng số lại. Tuyến đường nào có tổng con số nhỏ nhất thì sẽ lập tức phát sáng, và vèo một cái thì cái lộ trình tối ưu nhất nó hiện ra trước mắt của bạn và sẵn sàng để lăn bánh. Đó chính là cách bài toán tìm đường đi ngắn nhất vận hành hàng ngày, và nó giúp tiết kiệm hàng tỷ giờ đồng hồ cho nhân loại. Rồi, chúng ta vừa thấy cái đồ thị có thể chằng chịt và phức tạp đến mức nào. Bây giờ các bạn hãy nhìn vào cái mạng lưới trên màn hình nha. Các bạn thấy vòng lặp này không? Dữ liệu nó có thể chạy loanh quanh ở đây mãi mãi và nó sẽ không tìm được lối ra các bạn. Nhưng mà điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta thiết lập một cái chút kỷ luật nào đó? Các bạn hãy thử cắt đứt cái sợi dây liên kết tạo ra cái vòng lặp này. Bây giờ mình sẽ tóm lấy một cái điểm bất kỳ, mình sẽ nhấc bổng nó lên cao, và để cái trọng lực nó sẽ làm nốt cái phần việc còn lại. Và
một cái diện mạo hoàn toàn mới nó hiện ra. Cái cấu trúc mạng lưới lộn xộn vừa rồi á, nó đã rủ xuống và nó biến thành một cái hệ thống phân cấp cực kỳ ngay ngắn. Thì trong khoa học máy tính, chúng ta gọi đây là cấu trúc cây. Bạn thấy đó, cây nó thực chất là một cái phiên bản ngoan ngoãn hơn của đồ thị thôi. Nó vẫn đảm bảo là mọi điểm đều được kết nối với nhau, nhưng tuyệt đối là cấm mọi vòng lặp. Đây là một trật tự hoàn hảo, nơi mà dữ liệu nó được quản lý một cách nghiêm ngặt và nó luôn luôn tuôn chảy từ một cái cội nguồn duy nhất. Rồi khi đã có một cấu trúc ngay ngắn rồi thì làm sao để chúng ta có thể gọi tên các cái thành phần của nó đây? Có một sự thật thú vị là khác với cây ngoài tự nhiên nó mọc từ dưới đất, nó vươn lên bầu trời, thì trong khoa học máy tính thì cây nó lại mọc lộn ngược từ trên xuống dưới. Các bạn hãy nhìn vào cái điểm sáng duy nhất nằm ở vị trí cao nhất này. Mọi thứ nó đều bắt đầu từ đây cả. Chúng ta gọi nó là nút gốc. Từ gốc thì dữ liệu nó bắt đầu nó phân nhánh xuống phía bên dưới. Một nút phân nhánh ra được gọi là nút cha, và các cái nút nhận dữ liệu từ nó được gọi là nút con. Một nút cha thì có thể có nhiều con, nhưng một nút con thì chỉ có duy nhất một cha mà thôi. Tính kỷ luật này á, nó sẽ giúp cho dữ liệu nó không bao giờ bị lạc đường. Vậy thì cứ phân nhánh như vậy cho đến khi mà chạm tới những cái điểm sáng tận cùng ở phía dưới. Những nút mà nó không sinh ra thêm bất kỳ nút con nào nữa thì chúng ta gọi đây là lá. Và cuối cùng, nếu mà bạn kẻ những cái đường ngang chia cắt từ cái thế hệ gốc cho tới lá thì bạn sẽ đo được cái chiều cao hoặc độ sâu của cây. Cây càng sâu thì hệ thống càng lưu trữ được cái lượng dữ liệu khổng lồ. Nó xếp lớp tuần tự tựa như các cái thế hệ trong một cái gia tộc vậy. Rồi, bạn đã bao giờ bạn chơi cái trò đoán số chưa? Nếu mình giữ một số từ 1 tới 100 nha, cách nhanh nhất để bạn đoán trúng thì không phải là đếm từng số, mà là liên tục chia đôi khoảng cách. Và đó chính xác là nguyên lý để tạo nên cái cấu trúc dữ liệu quyền lực nhất này, đó là cây tìm kiếm nhị phân. Cái quy tắc của cây này nó cực kỳ nghiêm ngặt. Mỗi nút cha chỉ được phép sinh ra tối đa 2 nút con. Phần tử bên trái thì nó luôn nhỏ hơn cha, và phần tử bên phải thì nó luôn lớn hơn. Rồi các bạn hãy xem phép màu nó xảy ra khi chúng ta đi tìm con số 42 như thế nào nha. Bắt đầu thì từ cái nút gốc mang giá trị 50, và vì 42 thì nó nhỏ hơn 50 á, cho nên là viên bi ánh sáng nó sẽ lập tức nó rẽ trái. Rồi cùng lúc đó nha, toàn bộ một nửa cây bên phải thì nó sẽ bị ném vào bóng tối. Hệ thống của chúng ta sẽ không thèm bận tâm tới nó nữa. Tiếp tục thì 42 lớn hơn 30, cho nên cái viên bi nó bẻ lái, nó rẽ sang phải, và mục tiêu nó đã được tìm thấy chỉ sau đúng 2 bước. Sức mạnh thực sự của cây nhị phân á, nó nằm ở đây này, đó là chia để trị. Nó sẽ giúp máy tính có thể bới tung hàng tỷ cái điểm dữ liệu và tìm ra đúng cái thứ bạn cần một cách rất là mượt mà và trơn tru. Rồi bạn có biết là mỗi lần mà bạn lướt web, đọc báo là xem YouTube thì thực chất là bạn đang nhìn vào một cái cây khổng lồ không? Toàn bộ cái giao diện trong web mà bạn đang thao tác hàng ngày thì nó được máy tính xây dựng dựa trên một cái cấu trúc cây gọi là DOM tree. Rồi các bạn hãy nhìn lên cái phần trình duyệt ở trên màn hình này. Khi mà tải một trang web, ban đầu thì máy tính nó sẽ chỉ nhận được những cái dòng code HTML thôi. Nhìn thì có vẻ như là nó được viết tuần tự từ trên xuống dưới, nhưng mà sau trong hệ thống thì trình duyệt nó sẽ ngay lập tức nó phân tích và nó uốn nắn cái đống code này lại. Cái nút gốc trên cùng á là document, nó sinh ra cái nhánh con là HTML. Từ HTML lại chia thành 2 nhánh chính nữa, là head là dùng để chứa dữ liệu ngầm, và body thì chứa toàn bộ cái giao diện mà bạn nhìn thấy. Từ body á thì hàng loạt các cái tiêu đề, các cái đoạn văn bản hay là hình ảnh nó tiếp tục nó đâm chồi, nó nảy lọc ra. Thì nhờ có cái cấu trúc phân cấp này thì mỗi khi bạn bấm vào một nút like hay là bật một cái menu thì trình duyệt nó sẽ ngay lập tức nó chạy dọc theo các nhánh. Nó tìm đúng cái lá đó để đổi màu hoặc là nó chuyển động mà không cần phải tải lại toàn bộ cái trang web. Rồi, rời khỏi thế giới web đi. Các bạn hãy cùng nhìn vào sâu vào chính những cái thiết bị mà bạn đang dùng. Làm sao mà hệ điều hành có thể quản lý hàng triệu bức ảnh, video hay là tài liệu mà không hề bị nhầm lẫn hay là chậm trễ gì? Câu trả lời á, lại một lần nữa gọi tên cái cấu trúc cây. Rồi, thay vì mà đổ dồn mọi thứ vào một cái đống hỗn độn
thì hệ điều hành nó sẽ tổ chức dữ liệu thành các cái thư mục phân cấp rất là nghiêm ngặt. Cái nút gốc thì ở trên cùng, nó sinh ra các cái thư mục con, và tận cùng bên trong chính là những cái tệp tin của bạn. Rồi giả sử như mà hệ thống nó cần chạy một cái ứng dụng nằm ở cái đường dẫn, ví dụ như là /user/local/bin. Máy tính á, nó không hề tìm kiếm một cách mù quáng. Nó bắt đầu nó ngay từ cái nút gốc, nó đi thẳng vào cái thư mục user, nó rẽ tiếp sang local, và cuối cùng nó đáp chính xác xuống cái tập bin. Rồi, các bạn nhận ra cái điều gì không? Mỗi cái nét gạch chéo trong cái đường dẫn thư mục á, thực chất là một cái bước nhảy từ cái nút cha xuống cái nút con trên cái cây này. Nhờ cái tư duy mà phân lớp rất là xuất sắc đó, thì hàng triệu của tệp tin nó luôn nó được sắp xếp một cách ngăn nắp. Nó sẵn sàng để xuất hiện ngay khi mà bạn vừa gõ lệnh tìm kiếm. Rồi, chúng ta hãy cùng bước vào cái chiến trường dữ liệu khổng lồ của các Big Tech xem sao ha. Giả sử như là bạn muốn tìm câu trả lời cho một truy vấn, đó là những người bạn của những người bạn đã từng mua chung một món đồ với bạn là ai. Nếu mà sử dụng cơ sở dữ liệu quan hệ truyền thống, thì dữ liệu của bạn sẽ bị nhốt trong các cái bảng nhận lưới mà cực kỳ khô khan. Mà để tìm ra cái mối liên hệ thì hệ thống nó bắt buộc phải thực hiện các cái phép toán join để ghép nối các bảng lại với nhau. Mà khi mà mạng lưới quan hệ nó sâu dần nữa thì những cái đường chéo join này á, nó sẽ lập tức nó quấn lấy nhau, nó tạo thành một cái mớ bòng bong. Và chính cái điều này nó sẽ bóp nghẹt toàn bộ CPU và bộ nhớ của hệ thống chúng ta. Và đó chính là lúc mà cái cấu trúc đồ thị nó vươn lên, nó giành lấy ngai vàng với đại diện xuất sắc nhất của nó là Graph Database, cơ sở dữ liệu đồ thị như là Neo4j. Thay vì nó ép mọi thứ vào các cái bảng tính, nó lưu trữ dữ liệu tự nhiên dưới dạng đỉnh và cạnh. Cái việc mà tìm kiếm mối quan hệ sâu tầng giờ đây á, nó không còn là những cái phép toán mà nặng nề nữa. Nó chỉ đơn giản là nó đi dạo một vòng từ đỉnh này sang đỉnh kia. Nó chỉ trượt trên các cái cạnh có sẵn. Nhờ cấu trúc này thì những cái truy vấn từng ngốn hàng phút của SQL giờ đây chỉ cần mất vài mili giây để phản hồi thôi. Rồi, chúng ta đã đi qua được một cái chặng đường khá là dài để khám phá cái cách mà dữ liệu nó định hình thế giới số. Giờ lúc mà đặt đồ thị và cây lên cái bàn cân để thấy rõ được cái sự khác biệt cốt lõi của nó. Các bạn hãy nhìn sang cái phía bên trái đi. Cấu trúc cây nó đại diện cho sự kỷ luật tuyệt đối. Nó hoạt động theo cái cơ chế phân cấp mà cực kỳ nghiêm ngặt. Nó luôn nó tuôn chảy từ một nút gốc duy nhất và tuyệt đối không cho phép bất kỳ vòng lặp nào thực sự tồn tại. Cái cây sinh ra là để tối ưu hóa tốc độ tìm kiếm và tổ chức dữ liệu, cũng như là cái cách mà hệ điều hành nó quản lý file hay là trình duyệt web nó đang load trong web. Ngược lại thì ở phía bên phải, đồ thị chính là cái bản sao hoàn hảo của thế giới thực. Nó là một cái mạng lưới tự do, nó đa trung tâm và nó đầy rẫy sự phức tạp. Cái đồ thị thì nó không hề quan tâm đến thứ bậc hay là trên dưới. Cái điểm mạnh lớn nhất của nó là khả năng ánh xạ các cái mối quan hệ chằng chịt, từ những người bạn trên Facebook, các cái tuyến đường giao thông, cho đến các cái cách mà dữ liệu kết nối trong các cái mạng neuron nhân tạo. Cây thì nó mang lại tốc độ và trật tự, còn đồ thị thì sao? Nó mang lại sự linh hoạt và bức tranh tổng thể. Nếu các bạn nắm vững cả hai thì bạn sẽ cầm trong tay chiếc chìa khóa để giải quyết mọi bài toán hóc búa nhất của thế giới phần mềm. Rồi, chúng ta đã cùng nhau bóc tách những cái bí ẩn cốt lõi nhất của thế giới dữ liệu. Việc thấu hiểu đồ thị và cây nó không chỉ giúp bạn vượt qua những cái bài toán hóc búa, mà nó còn là cái bước đệm khá là vững chắc để bạn trở thành một kỹ sư phần mềm trong tương lai, đủ sức để thiết kế những cái hệ thống phần mềm tầm cỡ. Nhưng cái thế giới lập trình nó đâu chỉ có như vậy, vẫn còn vô vàn những cái thuật toán khác và kiến trúc khác đang chờ chúng ta khám phá phía trước. Cảm ơn bạn đã dành thời gian theo dõi video này trên kênh Học Kỹ thuật cùng HBN. Nếu bạn thấy cái video này hay, hữu ích thì các bạn hãy ủng hộ kênh bằng một lượt like, share và subscribe nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những cái video tiếp theo.